chứ 1400 lên chứ. Con làm con thôi. Con làm ăn. Hả? Mới mấy vậy? Hả? Mày ăn được không? Con làm ăn chưa? Con đi. Hả? Con lên làm con đi đây. Mà không mình mới vậy. Quay đập bí mình mới vậy. Mấy con con pram phim con pram con như nó đi tiết à? Ở đây được tiết à? Đây là tiết nè.